Hello, xin chào mọi người quay lại với vuadeal. Thì hôm nay chúng ta sẽ làm một cái video so sánh giữa Harman Kardon Goplay 3 và B&O M5. Thì có rất là nhiều người recommend cho người này người kia là M5 nghe tốt thế này thế kia, Goplay 3 thì sao ta. Thì mình bán cũng khá là nhiều anh khách. Đặc biệt ngày hôm nay có một anh khách từ xa đi vô và ảnh có ý định thử và mua con M5, nhưng không, khi ảnh thử M5 và thử Goplay 3 và Beoplay 20 thì ảnh lại quyết định chọn Goplay 3 chỉ vì những cái lý do sau. Thứ nhất, bass của Goplay 3 quýnh nó sẽ dày dặn hơn, và đặc biệt con này vẫn trang bị 3 đường tiếng, âm thanh ra vẫn sắc sảo. Và một cái nữa là con Goplay 3 này có pin nên là ảnh có thể rút ra mang đi đâu đó nghe khoảng 2 đến 3 tiếng. Thì đó là những cái nhu cầu mà chúng ta cần để chúng ta sử dụng. Thì cái nhu cầu đó cũng khá là quan trọng chứ. Còn M5 thì sao? Anh nói là vẫn ok, nhưng mà con M5 này nghe nó sẽ hơi bị lẫn vào nhau khi mà mở từ 70 trở lên. Thì mình thấy khá là đúng nha các bạn. Con M5 này chúng ta mở từ volume 70 trở lên thì nó sẽ bị trộn vào nhau, không còn được nét nữa. Và con này bị trễ tiếng cũng khá là khó chịu khi mà connect với điện thoại, nghe biết đâu vì chúng ta connect vô chúng ta nghe TikTok hay cái kiểu mà bị delay tiếng nó rất là khó chịu luôn anh em. Thì bây giờ mình sẽ test nhạc cho anh em xem thử giữa Goplay 3 và M5 nó sẽ như thế nào nha. Thì cái video này mình sẽ không có làm đoạn kết. Thì đoạn kết thì mình cũng nói luôn là con Goplay 3 và M5 thì mình cũng đã nghe nhiều rồi. M5 nó sẽ mang cho chúng ta được một cái chất âm hài hòa, âm thanh 360, bass vừa, không quá nhiều, hơi cứng, khô. Và đặc biệt con M5 âm thanh nó sẽ mượt mà, trong, nhưng mà mở lớn trên 70 thì sẽ hơi bị méo và đặc biệt bị trễ tiếng. Còn Goplay 3 mọi thứ đều ok hết, và cắm 3.5 Bluetooth và không có wifi thôi, có pin, nói chung là giá cũng mềm, 3-way 3 đường tiếng. Ok, các bạn thấy sao về hai sản phẩm này? Hãy comment phía dưới cho mình biết nha. Bây giờ mình sẽ test nhạc. Stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking.
is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your souls. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show